Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, để phụ ra thêm hồn hoàn cho Hạo Thiên Chùy, Đường Tam đã tức tốc đi đến tinh đấu Đại Xâm Lâm kiểm soát hồn thú. Đây là nơi hắn thu được hồn hoàn đầu tiên, cũng là nơi khai vị Xâm Lâm Chi Vương đã hiến tế cho hắn. Đối với nơi này, Đường Tam vẫn là cảm giác có chút thân thiết. Đang nhớ lại một vài chuyện cũ thì cách hắn không xa, chợt có tiếng động vang lên, kèm theo đó là một hơi thở uy mãnh vô cùng. Dựa vào Lam Ngân lĩnh vực, Đường Tam rất nhanh đã phát hiện ra vị trí của chủ nhân hơi thở kia. Đây là một con hồn thú lấy lực lượng làm chủ, tu vi ước chừng hơn 6 vạn năm. Vừa vặn thuộc tính của con hồn thú này rất phù hợp với Hạo Thiên Chùy, bởi vậy Đường Tam muốn nhanh chóng giải quyết nó để sớm ngày hội họp với đồng bọn đi đến Hải Thần Đảo. Thế nhưng, ngay khi Đường Tam tiến lại gần, không gian xung quanh bỗng chốc tối sầm lại, hắn không khỏi nghi vấn, rốt cuộc là chuyện gì đang xảy ra. Nhưng chớp mắt, ánh sáng đột nhiên lờ mờ cũng chỉ có thể chứng minh một điều, con hồn thú này cũng không phải là hồn thú bình thường mà là một hồn thú có được lĩnh vực. Phải biết rằng, ở trong thế giới hồn thú, chỉ có 10 vạn năm hồn thú khẳng định mới có được lĩnh vực, mà con hồn thú loại hổ ở trước mắt này, tu vi mới hơn 6 vạn năm cũng đã có được lĩnh vực. Như vậy, chứng minh tố chất của nó rất kinh người. Thậm chí không thua kém gì hai ông vua của tinh đấu Đại Xâm Lâm, Thái Thẳng Cự Viên cùng Thiên Thanh Ngưu Mãng, khác biệt chỉ là tu vi mà thôi. Phát hiện này làm Đường Tam hết sức vui mừng, Đường Tam không chút do dự, căn cứ theo Lam Ngân lĩnh vực chỉ dẫn, bay về phía mục tiêu, đồng thời hắn cũng giơ lên Hải Thần Tam Xoa Kích trong tay. Ánh sáng lờ mờ cùng hơi thở biến hóa ở xung quanh làm Đường Tam vốn có kinh nghiệm phong phú, lập tức liền phán đoán ra lĩnh vực của con hồn thú trước mắt này hẳn là hắc ám thuộc tính. Vừa vặn, Hải Thần Tam Xoa Kích trong tay hắn là khắc chế của loại thuộc tính này. Một đạo Hải Thần chi quan trở từ trên trán Đường Tam phát ra, Hải Thần Tam Xoa Kích đồng dạng trong nháy mắt cũng khôi phục diện mạo vốn có. Một tiếng rít gào trầm thấp nương theo ánh sáng tỏa ra trên Tam Xoa Kích xuất hiện đồng thời vang lên. Đường Tam lập tức liền chứng kiến, ở trong rừng cây, một con hồn thú rất lớn, mạnh mẽ từ trong phủ phục đứng lên, hung tợn chăm chú nhìn mình. Đó là một con hắc hổ lớn, toàn thân đen tuyền, kỳ lạ nhất chính là cái đuôi của nó có vô số đốt xương tạo thành, phần chóp đuôi là một cái móc ngược giống như đuôi bọ cạp vậy. Chứng kiến nó, Đường Tam lập tức đang nghĩ tới một loại ma thú đặc thù mà đại sư từng nói qua cho mình. Giờ theo trong sách cổ ghi chép, loại ma thú này tên gọi là Ám Ma Tà Thần Hổ. Trong truyền thuyết, đó là do tà ác chi thần phủ xuống trên người bạch hổ, làm nó phát sinh biến dị. Ám Ma Tà Thần Hổ có một thiên tính cực kỳ bá đạo, nó phát triển cũng không phải dựa vào tu luyện của bản thân, chỉ là thôn phệ hồn thú khác hoặc là nguồn lực của hồn sư mới có thể làm thực lực tăng lên nhanh chóng. Trong đôi mắt đỏ như máu của Ám Ma Tà Thần Hổ chợt phát sáng, đối mặt Hải Thần Tam Xoa Kích, nó không ngờ không có nửa phần ý muốn chạy trốn. Trong tiếng rít gào của nó, ngược lại tràn ngập hơi thở hưng phấn. Nó hiểu rất rõ, nếu như có thể thôn vệ hồn lực của Đường Tam, nó sẽ rất có khả năng đột phá giới hạn 10 vạn năm. Sau khi cả hai âm thầm đánh giá đối phương, Sốc Phục cũng lao vào nhau quyết đấu, mà trong lúc này, tại Thiên Sứ Thần Điện, Thiên Nhật Tuyết đã đang trong quá trình hoàn thành địa cửu khảo của mình. Thân thể đau nhức khiến nàng như ngã quỵ, nhưng với sứ mệnh cùng sự hy sinh của Gia Gia, nàng không thể từ bỏ. Lúc này, trong tâm nàng chợt nhớ đến Đường Tam, nam nhân này rõ ràng chính là một động lực to lớn giúp cho nàng vượt qua khảo hạch này. Đối với Đường Tam, Thiên Nhật Tuyết có hảo cảm rất lớn, con đường thanh thần sau này nàng chỉ có thể thu phục hắn, bằng không phải tự tay hủy diệt hắn. Để làm được điều đó, trước hết phải vượt qua được khảo hạch này, linh hồn như vừa thức tỉnh, Thiên Nhật Tuyết lại lần nữa thất kinh. Bởi người nàng nhìn thấy trước mắt ngay lúc này chính là Thiên Đạo Lưu, không còn vẻ mặt hiền từ như mọi khi, giờ khắc này, Gia Gia của nàng đang vô cùng thống hận. Ngay sau đó, ông nói cho Thiên Nhật Tuyết biết rằng con trai ông không phải do Đường Hạo lấy mạng, mà người kết liễu sinh mệnh hắn chính là Bỉ Bỉ Đông. Hai mắt Thiên Nhật Tuyết trợn lớn như không thể tin vào sự thật này, phụ thân của nàng vậy mà bị chính mẫu thân sát hại. Sự đau xót cùng tuyệt vọng khiến nàng như ngã quỵ. Thời khắc này đây, Tiểu Tuyết như cảm nhận được máu của cha mình như đang từng giọt nhỏ xuống đôi bàn tay nàng. Đối với Bỉ Bỉ Đông, nỗi hận trong lòng nàng đã dâng lên đến đỉnh điểm. Chuôi của Thiên Sứ Thanh Kiếm được nàng mạnh mẽ rút ra, chém vào hư vô. Một kiếm này như chém ngang hư ảnh Bỉ Bỉ Đông đang ở trước mặt nàng. Ngay sau đó, những hoa văn trong thần điện trở biến hóa, toàn thân Thiên Nhật Tuyết đều phun ra hỏa diễm kim sắc, nhất là sau cánh chim sau lưng lại càng giống như là kim sắc hỏa diễm đúc thành. Đến đây thì cũng hết tập 244 Đấu La Đại Lục. Năm mới đang đến rất gần, chúc các bạn có một cái Tết vui vẻ, đầm ấm bên gia đình và người thân nha.